Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh giới thiệu đồ chơi của TokuVN Meta Team. Vậy là Ultraman Trooper đã bước vào những tập phim cuối cùng của series. Bên cạnh đó, Kamen Rider Zeo cũng đã gần như hoàn thành được chặng đường đầu tiên của mình. Và đương nhiên cả hai chiến đội Lupin Ranger và Battle Ranger cũng đang dần chuẩn bị cho những cuộc chiến cuối cùng. Đỉnh điểm là trong cuối tháng 10 và đầu tháng 11 vừa qua, team Lupin Ranger đã tìm được thêm hai Lupin Collection cực kỳ đặc biệt. Hai mẫu VS Vehicle chốt chặn lại cho DS Sentai năm nay, đó chính là DS Victory Striker và DS Siren Striker. Đầu tiên hãy cùng nhìn qua phần hộp của sản phẩm. Có thể thấy cả hai đều tuân thủ đúng theo nguyên tắc khuôn mẫu từ đầu tới giờ. Mặt trước chúng ta sẽ có hình ảnh bắt mắt của sản phẩm kèm theo sensi sử dụng và hợp thể mới. Ở Siren Striker chúng ta sẽ có Super Lupin X với hợp thể Siren Lupin Kaiser. Còn phía Victory Striker chúng ta sẽ có Super Lupin Red kèm theo Victory Lupin Kaiser. Mặt sau vẫn như cũ là toàn bộ hướng dẫn cơ bản và tính năng chơi của sản phẩm bên trong. Sau khi mở hộp hoàn tất thì trước mắt các bạn chính là DS Siren Striker và Victory Striker, hai mẫu VS Vehicle cuối cùng của series vừa được Lupin Ranger tìm thấy trong thời gian vừa qua. Và đây cũng là lúc mà cuộc tranh cãi của Sentai năm nay ngày càng trở nên gay gắt hơn bao giờ hết. Do tới sau cùng thì cả hai mẫu VS Vehicle này đều được team Lupin sử dụng. Đầu tiên mời mọi người đến với DS Siren Striker, một mẫu VS Vehicle mang hình dáng của chiếc xe tăng thiết giáp với toàn bộ màu sắc được sử dụng chính là tông màu đồng phục của chiến đội Battle Ranger, hay cụ thể hơn là Keiichiro Batrang Ichigo. Mẫu xe trông khác biệt với màu Dark Blue, nổi bật với cái màu sắc khác như đỏ và vàng gold ánh kim tuyến rất là bắt mắt. Số hiệu của xe là 07, kèm theo đó là một số đặc điểm đặc trưng cho đội cảnh sát như phần đèn hiệu và còi bấm trigger phía sau. Ở đầu xe chúng ta sẽ có thêm quân huy của chiến đội. Siren Striker là mẫu xe tăng thiết giáp mà theo mình nghĩ chỉ có thể xuất hiện ở màn ảnh cũng như là game của Nhật Bản mà thôi. Có thiết kế pha trộn giữa cổ điển và tương lai. Những bộ phận đặc tả của xe tăng vẫn được giữ lại, tuy nhiên được biến tấu một chút về mặt hình dáng. Ví dụ như phần nòng súng chúng ta có thể thấy được làm ngắn lại và trông thô ráp góc cạnh hơn rất là nhiều. Phần bánh xích cũng được làm tách biệt. Kèm theo đó là một số chi tiết được thêm tắt vào như bộ dây tời ở đầu xe. Những nòng súng được thêm vào ở hai bên. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhìn vào Victory Striker mang hình dáng của một chiếc Jumbo Jet, máy bay Boeing Airbus ngoài đời thật. Tuy nhiên màu sắc được sử dụng lại trái ngược hoàn toàn. Victory Striker toàn thân được bao trùm bởi một màu đen, kèm theo đó là một số màu đặc biệt như màu vàng và màu vang đỏ. Dọc theo hai bên của mẫu này vẫn có các chi tiết khắc ô cửa sổ. Phần kính buồng lái máy bay được sơn màu xanh metallic nổi bật. Đặc biệt bắt mắt hơn cả là phần khóa số màu vàng cùng với các bộ động cơ với tạo hình góc cạnh hình lục giác trông rất là khác lạ. Trên cánh chúng ta cũng có các sọc màu cam kèm theo logo của team đạo khóa Lupin Ranger. Với thiết kế bám sát với thực tế, Victory Striker có tạo hình không mấy nổi bật hay là mới lạ gì cả nếu so sánh cùng với Siren Striker. Và để chuyển sang dạng Attack Mode, chúng ta vẫn chỉ bóp cò trigger và xoay khóa dial mà thôi. Ở dạng Attack Mode thì Siren Striker nhìn khá giống với một chiếc chiến cơ siêu hạng với phần càng ủi phía trước. Hai khẩu súng hai bên sẽ theo rãnh trượt mà bật lên sẵn sàng tư thế chiến đấu. Phần nòng đại pháo ở giữa cũng có thể di chuyển lên xuống được. Điểm mà mình cực kỳ thích ở Siren Striker là khả năng vũ trang, phòng thủ, tấn công tuyệt đối. Kèm theo đó tạo hình Attack Mode là sự kết hợp giữa ba mẫu xe cơ bản của chiến đội Battle Ranger, động cơ siêu khỏe của Trigger Machine Ichigo, hỏa lực công kích của Nigo và khả năng tấn công cận chiến, phản đòn thông qua phần càng ủi phía trước giống với lại cây baton của Sango. Còn về dạng attack của Victory Striker hầu như không có gì đặc sắc cho lắm. Phần đầu máy bay sẽ mở ra để lộ một tua bin khổng lồ bên trong có hình dáng tương tự như các bộ động cơ ở cánh. Đây cũng chính là bộ phận tấn công duy nhất với sức công phá tuyệt đối của Striker này. Trong phim nó có thể bắn ra một tia laser màu đỏ khổng lồ cùng với vô số tia beam màu xanh lục ở khắp mọi hướng. Và đây cũng chính là nơi mà Siren Striker được cất giấu trong phim. Cho nên trái ngược hoàn toàn với những mẫu phi cơ vận tải, phần khoang chứa thường được nằm ở đuôi, thì ở máy bay của Victory Striker lại nằm ở đầu. Tuy nhiên với tạo hình thiết kế như vậy thì hoàn toàn lép vế so với mẫu tăng. Và đương nhiên cả hai mẫu VS Vehicle của chúng ta vẫn có thể chơi cùng với VS Changer, nhưng hiệu ứng âm thanh mà khẩu súng cho ra kỳ này sẽ có đôi chút khác biệt. Với lượt chơi đầu tiên thì cả hai sẽ cho ra hiệu ứng siêu biến hình với cả hai chiến đội Super Kaito Chen và Super Keisatsu Chen. Lượt thứ hai chúng ta sẽ có âm triệu gọi phương tiện như thường lệ. Với mẫu Victory, mã khóa mới sẽ là 111 kèm theo tên Victory.
Còn ở Siren Striker, khẩu lệnh sẽ là Yumo Kakan, nghĩa là dũng mãnh, quả cảm. Thực tế nếu xét về điểm này thì dường như có một sự kỳ lạ trong mặt âm thanh của chiếc Siren Striker, vì đây là một mẫu xe tăng nhưng lại có âm thanh hiệu ứng còi hú và xe chạy lướt gió trong bão táp như xe đua. Và bây giờ mình sẽ tiến hành lắp ráp để xem thử những mẫu hợp thể mới của chúng ta có gì đặc sắc không nhé. Sau khi hoàn tất thì trước mắt các bạn đây là hai mẫu Siren và Victory Luftbahn Kaiser. Cả hai mẫu Kaiser này đều được team đạo khóa Luftbahn Kaiser sử dụng. Quan sát tổng thể về hình dáng và cách lắp ráp của hai mẫu hợp thể này vẫn chỉ thay đổi phần giáp và phần đầu mà thôi. Một bên thì đậm chất giáp trụ của cảnh sát, còn một bên thì lại nhẹ cân hơn rất là nhiều. Đào sâu hơn về mặt chi tiết thì Siren Striker đã sử dụng khá tốt phần bánh xích để làm tôn lên vẻ đẹp của bộ giáp cơ động của cảnh sát. Trước ngực là khẩu đại pháo đang dương thẳng, sẵn sàng tư thế tấn công. Phần can ủi vừa đóng vai trò phòng thủ lẫn tấn công, vừa giúp che đi một phần chân của Good Striker làm mới cho tổng thể. Điểm thú vị nhất chính là phần đầu cực kỳ nhỏ bé với tạo hình gương mặt robot đặc trưng xuyên suốt tất cả hợp thể của team cảnh sát. Phần nón bảo hộ bên trên được trang bị thêm hai khẩu súng nhìn rất là ngầu. Toàn thân Siren tác lên chất cảnh sát cơ động với bộ giáp vũ trang. Còn hợp thể của Victory thì phần đầu máy bay bổ đôi lúc này đã phát huy hết toàn bộ các chi tiết màu sắc bên trên. Nếu quan sát hắn đi thì đây chính là vạt áo của một bộ com lê đỏ đen kèm theo các nút thắt, cà vạt. Phần đầu máy bay mở ra hai bên được thiết kế khá mỏng, tạo cảm giác như Victory Kaiser đang mặc áo chứ không phải là mặc giáp. Đặc biệt, mẫu hợp thể này có phần tạo hình gương mặt người ẩn dưới một lớp mặt nạ khá to, nhìn rất là ngầu và đẹp. Chưa kể, đội trên đầu là một chiếc mũ của cơ trưởng và nón lưỡi trai nổi bật với logo của Luftbahn Ranger. Chưa kể bên trên là một chi tiết lục giác khác của bộ động cơ máy bay. Hai phần cánh của máy bay với các sọc màu tạo cảm giác như đây là các vật phân chia cấp bậc của phi công. Nhìn chung thì cả hai Kaiser đều trông rất ngầu. Nếu so sánh với nhau thì mỗi mẫu hợp thể đều có những điểm mạnh riêng. Thực chất thì với tạo hình như vậy thì Siren Striker dù được bên nào sử dụng thì thiết kế cũng không hề thay đổi gì nhiều. Vẫn chỉ là đơn giản phần giáp gối thay đổi là màu đỏ hoặc màu đen mà thôi. Và giống hệt với lại Trigger Machine Splash thì Siren Striker có màu sắc hoàn toàn khác biệt so với quy chuẩn của những phương tiện mà đội cảnh sát Battle Ranger sử dụng trước đó. Đối với fan Việt Nam của chúng ta thì sự tranh cãi ở Sentai năm nay chung quy cũng bắt nguồn từ việc một bên thì có quá nhiều đồ ngon, còn một bên thì không có cái nào. Fan Battle Ranger thì chỉ chăm vào điểm này, từ đó công kích mà chê phim, đòi bỏ phim và tẩy chay Luftbahn Ranger. Bỏ qua mọi ưu điểm của Luftbahn Ranger mà xoáy sâu vào phần khuyết của họ. Chung quy mọi thứ đều có nguyên nhân cả, chủ yếu là cách bạn suy nghĩ mà thôi. Việc Luftbahn Ranger có nhiều đồ chơi hơn hoàn toàn cực kỳ dễ hiểu, ai cũng có thể hiểu, nhưng chỉ là không chấp nhận được sự thật mà thôi. Xuyên suốt cả một quá trình thì nhóm thấy rõ có một sự thay đổi ở khâu nội dung lẫn thiết kế đồ chơi. Vai trò của Woody trong phim dần mất đi hoàn toàn, cách thức và thời điểm tung ra các sản phẩm đồ chơi cực kỳ khác lạ. Sự xuất hiện bất ngờ của Luftbahn Magnum và sự chen chân kỳ lạ của Siren và Victory Striker do series hoàn toàn không có mết cuối khổng lồ, thay vào đó là hai mết nhỏ. Thiết kế âm thanh và tạo hình không logic của Siren Striker. Qua đây một lần nữa cho ta thấy được sản phẩm đồ chơi và phim ảnh có mối quan hệ chặt chẽ với nhau. Chỉ cần một bên không thực sự tốt thì sẽ đều ảnh hưởng trực tiếp đến thành công hay thất bại của phim. Quan trọng nhất vẫn là doanh thu bán đồ chơi, vẫn quyết định mức đầu tư cho năm sau. Từ đó có thể thấy được áp lực từ nhiều thứ đang đặt nặng lên vai của nhà sản xuất và đội ngũ thiết kế. Ở đây mình nhấn mạnh là thiết kế của năm nay hoàn toàn không hề xấu, nhưng tính năng chơi thật sự chưa cuốn hút cho lắm. Chưa kể việc xuất hiện của cả hai chiến đội với hai phong cách khác nhau hoàn toàn trong cùng một series là điều vô cùng khó khăn. Cốt truyện của series năm nay hoàn toàn không tệ, mỗi team đều có tuyến nhân vật và nội dung cốt truyện riêng biệt. Chủ yếu là sự xuất hiện của các sản phẩm đồ chơi trong phim thật sự không rõ ràng và logic cho lắm. Và đó là những gì mà nhóm muốn giới thiệu bạn về hai sản phẩm kỳ này, cũng như là một ít cảm nhận về series Sentai đặc biệt có hai chiến đội của năm nay. Nhóm hy vọng các bạn tiếp tục ủng hộ Super Sentai Series nói riêng cũng như là các dòng phim thuộc Tokusatsu nói chung. Chiến đội năm sau cũng đã được ấn định, hãy cùng chờ đón xem các Ryusoja sẽ mang lại những gì đặc biệt nhé. Tokuvien Mera Team sẽ quay trở lại với các sản phẩm đến từ series Kamen Rider Zio. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.